chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Xuân Mạnh Vlog. Chúc các bạn ngày mới vui vẻ. Thì ngày hôm nay Mạnh lại tiếp tục có cái video là cách xúc đất đá lên ô tô. Cụ thể hơn đây các bạn này, đây là cái công trình mà cái mặt bằng Mạnh đang làm đây. Thì hiện tại đây là đất đá họ đã đổ bừa ra cái vỉa hè này này. Thì hôm nay là người ta gọi thuê máy mình vào đây xúc chỉ có một xe này thôi. Đấy. Thì nãy giờ là trong cái thời gian mà chờ đợi xe nó vào ấy, thì Mạnh đã gom thành một đống này ở đây rồi. Thì cái đống này ở đây thì mình không nhận làm giờ, mình nhận khoán cả xúc cả múc như vậy. Thì theo các bạn là bao nhiêu? Thì đây cả xúc cả múc xe này là đang nhận 2,5 triệu xe này đây. Hay như các bạn biết đấy, thì là xúc cái này ấy là bây giờ toàn rác với trà các thứ ấy là không có chỗ đổ đi đâu, nên thành ra là xúc một xe này là không đắt đâu. Tại sao? Đây cái xe này bây giờ là nó rơi vào tầm khoảng mấy mấy khối rồi mà rác lại không có chỗ đổ đi nữa. Chính vì vậy đây là mình nhận khoán luôn, xúc xe 2,5 triệu xúc luôn để chuyển đi luôn, muốn đổ đi đâu thì đổ. Đấy, thì chỗ này chắc là tầm một xe thôi, thì cố gắng nhồi nhét xe hết là hết, còn không hết thì kệ nó. Đấy, mình nhận con xe thôi mà. Thì ở đây thì có hai cách đơn giản. Một là ô tô các bạn nhá, ô tô là có thể đậu ở dưới đất, dưới đường như thế này. Hai là ô tô có thể lùi vào cái phía cái 6 lít của mình này. Đấy, lùi về phía 6 lít như vậy thì được cái là nếu mà lùi 6 lít ấy, nó có nhiều cái lợi mà cũng có nhiều cái hại. Vậy nên là xúc xe ô tô ấy thì cần phải có những cái thế xúc làm sao mà nó hiệu quả, đúng không? Mình biết cách thế xúc thì nó rất là nhanh. Cụ thể hơn, ví dụ như là ô tô nó lùi vào cái chỗ mà cái đầu gầu mình đây cũng được, lùi lên trên này, nhưng mà ở trên này ấy thì nó lại mất công cái là thùng xe nó cao hơn máy của mình, xúc nó rất là vất vả, đúng không ạ? Đấy, nhưng đây là ô tô nó đậu ngoài đường. Thứ nhất là gì? Nó đậu ngoài đường như vậy, mình xúc vừa nhanh này, nó vừa thùng nó vừa thấp thì đẩy lên nhanh được cao này. Cái thứ hai nữa là khi mình xúc như vậy này là không phải nâng nhiều, thì vừa tầm là có thể xa được rồi. Đây, đứng như vậy còn nhìn được thùng, còn biết cách bỏ đất bỏ điếc nữa này. Đấy, rất là dễ đúng không? Mình đứng như vậy thì bỏ đất rất là nhanh. Mà cái thứ hai nữa là gì? Ở đây quay thì quay có tầm 1/4 của vòng thôi, quay có nhẹ phát là xa, chưa được một nửa vòng. Đấy, vậy đây là xúc ô tô và nhận khoán, anh em là phải tính cái thế xúc sao cho nhanh và hiệu quả nhất. Đấy, ở đây thì mình mang gầu bằng để gì? Để hớt cái trên cái mặt đi thôi, là cái chạc cái chiếc đi thôi, chứ không phải dùng bằng cái gầu răng để đào. Gầu răng đào thì nó lại cày được nhiều, xuống dây nhiều đất quá. Đấy, thì xúc xe này thì cũng khá là dễ thôi. Mình xúc bây giờ nếu mà như máy của Mạnh đây là đang đứng vậy, có thể nhìn thấy cái thùng ô tô rồi, thì xúc đơn giản là mình thích bỏ đâu thì bỏ. Các bạn có thể bỏ đầu trước được, bỏ đít được, hoặc bỏ đâu bỏ, miễn sao là mình căn. Thì nếu mình nhìn được thùng thì nó khác, còn không nhìn được thùng ấy thì mình làm sao mình cứ bỏ cái bên kia trước này. Đấy, bỏ đẩy hết sang bên trên này trước này, bên cái bên mà mình không nhìn thấy trước, trong khi bên đấy nó đầy rồi mình mới bỏ sang cái bên này sau. Đấy, đây cứ hớt lần lượt. Cái đống ở trước của mình đấy chưa tới thì mình cứ xúc hết cái này đi đã, xúc hết cái này thôi, lần lượt chạy tới là xúc là vừa. Đấy, nó không có gì là phức tạp. Thì đây nhận có 2 củ rưỡi vậy thì các bạn có thể là xúc sao mà nhanh càng tốt. Đấy, thì như thế này là đây là đang đẩy vào ven nhiều quá thì mình có thể lùi lại cho đất cát nó tụt xuống. Đấy, đất cát nó tụt xuống rồi thì mình bắt đầu là gạt nó ra như này. Đấy, gạt nó ra như này thôi là mình sẽ xúc nốt là xong. Đấy, thì hôm nay là ăn cái con 3 chân này nó cũng thùng nó thấp thôi, mọi khi xúc con 4 chân nó mới vất vả. Đấy, thì đây mà các bạn cứ bỏ vừa nữa. Đấy, không cần quan trọng là cứ phải bỏ đầu trước hay đầu đâu, miễn sao mà căn là xúc cho nó đều, nó đẹp, nó không rơi ra khỏi thùng là được. Đấy, đây là lẫn cả, đúng ra là mình xúc cả chạc thôi, yên chạc thôi, nhưng mà không may là nó cái lẫn cả cái tí cỏ này thì thôi xúc đi luôn, chứ không lẽ hơi đâu mà lọc nó nhảy. Hay là bây giờ mình nhảy xuống mình nhặt cỏ đi, xong là còn chạc mình xúc, đúng không? Đấy, nếu mà không xúc cỏ thì cũng nhảy xuống mình nhặt cỏ ra mà để xúc chạc thôi. Đấy, như vậy là cũng gần được đầy một xe này. Đấy, gần đầy một xe thôi, chứ chưa đầy một xe được. Đấy, đây như thế là cái đống một đống đây đã giải quyết được nửa đống, là đã được tầm chắc là được nửa xe chưa không biết. Đấy, chắc nhìn rồi chắc tầm nửa xe rồi. Đấy, cái xe 3 chân này nó chở được ít thôi mà. Cái lại thứ hai nhất là cái cỏ, cái rác này nó lồng xà lồng sồng, nhưng thực ra nó chẳng có bao nhiêu đâu. Đấy, đây. Đấy, nó đậu ngoài đường rất là tiện lợi đúng không các bạn? Đấy, đậu đường rất là tiện lợi như của mình đây.
Đấy, như vậy là nốt cái cầu này là xong rồi này. Nhận khoán anh em có thể xúc nhanh một tí cũng được, không quan trọng. Đấy, vì mình nhận khoán rồi, không phải làm giờ. Giờ vẫn câu giờ. Đây trên đầu này có cái dây điện nha, các bạn cẩn thận một tí nhá. Đấy, sau khi xúc xong rồi bắt đầu mình tiến máy lên này. Đấy, mình tiến máy lên, mình ABC ăn nốt cái đống này đi. Để ăn nốt cái đống này có hai cách mà bắt tài xế chạy lên tí. Chạy lên tí đi, xúc cho nó dễ. Một là chạy lên tí, hai nữa là nếu không chạy lên thì mình có thể lùi máy lại. Đây, mình lùi máy lại. Đấy, chạy lên tí vậy là ok rồi. Đó, sau khi chạy lên tí vậy rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu đổ lên các bạn này, thấy không? Đấy, muốn đổ đâu đổ đít. Đấy, cái là lùi tiến lại một tí thì tiến lên một tí thì nó không có dây điện nữa, giờ mình xúc nó cũng dễ rồi. Đấy. Đấy bạn thấy chưa? Đấy, dùng gầu bằng thì mình vét ở dưới đất này nó rất là sạch sẽ và nó đẹp này, nó không bị cày đất lên nhiều như cái thằng gầu răng. Đấy, như thế này là xong này. Đấy, được chưa? Thì nếu mà xúc xe như vậy, nếu mà mình nhận khoán xúc nhanh thì tầm 10 phút là xong thôi. 10 phút đến nhỉnh hơn một tí thôi các bạn ạ, là ok rồi. Với điều kiện là cái đống đất nó có mô sân như vậy, chứ không phải đi gom đi ghét thì nữa. Nếu mà đi gom đi ghét nữa thì là lâu hơn, đúng không ạ? Đấy, đây thấy không, nó lẫn cả cỏ này. Đấy, nó lẫn cả cỏ. Thì xúc cái này khá đơn giản. Nếu mà mình muốn xúc nhanh ấy thì các bạn phải phối hợp động tác sao nó ngon lành đây nha. Ví dụ như là như thế này rồi, thì khi mà nó vào cần như vậy rồi, các bạn nâng lên một tí này, nâng lên khỏi mặt đất khoảng một tí này, không, vừa quay vừa nâng này, đến gần nơi bung cần ra này. Đấy, giờ là tự khắc nó qua được cái thùng. Đấy, nhiều khi là làm không cẩn thận là các bác là nhầm cái là lại quay táng vào cabin hay là táng vào thùng ấy, tức là mình nâng không kịp ấy. Đấy, thế chỉ dành cho những anh em nào mà mới làm thôi. Đấy, vậy anh em mới làm thì lưu ý về cái khoản đấy thì đây thì nó có một cục bê tông to này. Đấy, chuẩn bị là cậy một cục bê tông này to. Ok, cục bê tông này to nó cậy được lên không? Nếu các bạn cậy lên được thì cậy, không cậy được lên thì thôi. Đây nè, cục này khá là to. Cái cục này nếu mà nhắm ăn cho lên xe được thì cho, còn chả cho lên được thì thôi, tại vì nó rất là to, rất là nặng. Đây này, cục này theo khả năng của Mạnh là lên được. Cục này bé bé vậy là lên được. Cái gầu bằng này cho lên được đấy. Đây nè, xúc vuông cần vào tí được. Mình xúc mình vuông cần mình nâng này cũng khá là nặng đấy. Đấy, nâng cái này từ từ thôi, không để phòng nó rơi ngược trở lại này. Đấy, từ từ thôi, ăn từ từ thôi. Đấy, thấy không? Đấy, ăn từ từ như thế này là ok này. Đấy, như vậy là xong. Có vậy thôi là đã ăn được cái thằng cục tỏi đấy. Đây, có vậy thôi. Bây giờ mới chỉ có 8 phút thôi. Đấy, vậy thì xúc chỉnh tỉ là xong. Đây thì các bạn bỏ thì có nhiều cách. Nếu mà gian lận tí thì mình bỏ ở đầu ít thôi, bỏ đuôi cao lên, với bỏ giữa cao lên tí là coi như đầy một xe rồi. Đấy, tránh trường hợp bảo ôi mày nhận tao một xe mà mày xúc là chưa được đầy một xe. Đấy là một kinh nghiệm, đúng không ạ? Mình xúc như kiểu là chỉ có gọi là cái chóp cao lên một tí thôi, còn lại là cái đầu thì không có đi tí, cao lên. Khi mà đậy bạt lại ấy, khi cái bạt này nó đóng tự động lại ấy, thì là nhìn đít đã đầy rồi và cái chiều cao nó cũng cao. Chính vì vậy là lấy tiền nó cũng dễ, đúng không ạ? Nhiều khi là nhận khoán thì rõ là cao, mà xúc chưa đầy xe thì cũng hơi sai, đúng không? Đây, các bạn biết đây, vậy thôi, chưa? Đấy, mình xúc vậy đã gần được, cũng chứ là cũng không được vơi xe, cũng không vơi xe đâu, cũng khá là ok, nó gần đầy đấy. Cái máy lốp mình là địa hình nào cũng phải chơi được. Đấy, đây là máy đang động hơi nghiêng thì xúc theo kiểu hơi nghiêng vẫn được. Hơi nghiêng thì mỗi tội là lấy mặt bằng nó không được chuẩn thôi, còn là xúc thì mình vẫn chơi bình thường. Đấy, đấy, thấy chưa? Đấy, như thế thôi. Bây giờ như thế này là xúc có vậy là đua ba gầu là xong phim rồi. Đấy. Đấy, các bạn nếu mà như thế này lùi máy lại tí. Đấy, lùi máy tí sẽ là còn cái đất đá thì nó dính ở trên cái bên này này, mình xúc luôn hoặc gạt ra. Đấy, mình một là xúc luôn, hai là gạt vào. Đấy, có như vậy là xong này. Đấy, thì đây còn những cái viên gạch nhỏ vậy thì có thể hớt luôn cho người ta cho nó sạch thì sạch. Đấy, nhắm hớt được thì chứ gầu bằng này mình hòn sơ thì được. Đấy,
chưa? Đây có thế là 1-2 gầu nữa là xong rồi. Thì trên đây là cái video Mạnh giới thiệu cho mọi người về cách xúc ô tô. Đấy, và cái thế đứng xúc ô tô sao cho nó xúc cho nó nhanh và ngon lành cành đào. Đấy. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mạnh. Đấy, hãy nhớ like, subscribe, chia sẻ video để ủng hộ cho Mạnh nha. Và nhớ đón xem video vào lúc 18 giờ hàng ngày. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở các video lần tiếp theo.